Actually, I enjoyed the presentation of our key doctors, and I can see promising results in the future. And maybe it's a good chance to talk about pediatric dentistry and orthodontics. Myself, I did both masters, pediatric dentistry and orthodontics. And believe me, some orthodontists, they are missing so important information about pediatric dentistry, and maybe the opposite. So I feel I have maybe good knowledge about some problems that can relate it to pediatric dentistry. This one. Two, business certification like demo system is very rewarding. But remember this. In order to get the rewards of the demo system or Ultima, you need to be very precise. Very precise in terms of talk selection and repetition. This system will give you different outcome if you pick the right talk, if you put the brackets in the right position. Let's go back to some of the multidisciplinary cases. If this is your case on Saturday, this is a boy, his age is 14 years old, and he presented with that panoramic X-ray. What's your treatment plan? Do we need to interfere? So again, timing. By the way, this case was referred to me by a surgeon. That surgeon decided that that child will go under GA to do invasive surgery to extract the ankylosed primary molars. And the patient came to me with the admission letter to the hospital, and that surgeon asked me, "Badr, we need your help just to go on these impacted 5. You see that the 5 in the upper arch, they are just below the signs. They have horizontal impaction. So we need you with us in the theater to bone these impacted 5. This is the way the surgeons they are thinking. Do you think that I accepted that plan? No. I believe that the human body has its own orthodontic system. Maybe it has its own hospital. Maybe it has its own pharmaceutical antibodies or analgesics. So I asked the surgeon to do only extraction of primary molars. And I took that X-ray after 1 month of extraction. And I did nothing. Please remember, what's the space between upper right 4 and 6? What's the space? 0. I did nothing. His age is still 14. I'm not going to treat him. Even he has impacted teeth. I asked him to come after 1 year. So this is the same patient after 1 year. I did nothing. Just observation. So always, time with observation will help you and will help the patient. So I feel that things are improving. Then asked him to come at my optimal age, 16. So he came back at the age of 16. What do you see? So sometimes you need to keep your hands away from the patient. Don't rush for bone in any case. Okay? And what's the space now between tooth number 4 and 6? These exactly create space, and these are the intraoral photos for the same patient. So we have both 5s erupted without doing anything. So you need to take reference, you need to keep your patients under observation. So why not to start? We know now how, we know the philosophy, we know how to apply very low force limits, we know where to put our brackets, we know how to make our talks. So why not to treat some cases? To start with the class 1 with the crowding. The idea of dam system is, by the way, crowding is your friend. I like crowding. Okay? Because we use that anterior crowding to give us wide response.
So if your patient has normal lip seal with normal swallowing, your anterior crowding will be transformed to posterior articular. And if you are doing conventional brackets, because of the elastic ligation, the wire is not free to slide distally. So one of the unwanted forces is the anterior vector of the force, so we will have coagulation. On the other hand, if you are having vesical coagulation with lip seal and normal swallowing, you will not have coagulation. But again, you need to make sure that your patient has normal lip seal and nasal breathing. These are the X-rays for the same patient. So even we have high canine, this is his lateral side. So we control the upper incisors because of the throat control and something we call it lip bumper. Do you remember the lip bumper device? It's the same concept. So keep the lips sealed, and the force of the upper and lower lips almost 700 grams. So if your patient has lip seal, that amount of force, because what you are applying in terms of initial wears is very low force, so the lips will adapt the teeth without any coagulation. Two, as we have said, we need to have good habits. Lip seal, nasal breathing. You remember the last case, we did nothing. Just we instructed him how to do nasal breathing, lip seal, and all of that changed his profile without replacing it. And finally, we need to study the arch perimeter, and this is a good topic for research. When we evaluate crowding, we are evaluating the crowding depending on the crown. But if you take CBCT for the same patient, this is the level of the crowns. Still, you see the crowding. But if you go more apical, more apical, more apical, in the middle of the roots, in most of the cases you didn't see crowding. So most of the crowding that you will see is about lingual tip. So once you apply the premolars and canines, you can get rid of any crowding. And if you check the percentages, 80% of your cases, most of the roots, they are unlined and decidable. That's why we call it ground wire orthodontics. And the challenge is only with the 20%. That's why we need variability. The good thing with crowded cases, they will support the midface. You remember this slide? So in crowded cases, that anterior crowding will support the midface. So it's a plus. It's not something bad. It's good for you and your patient. Even it's good for oxygenation. So you remember the top selection with class 1 with crowding. You know now how to pick your throat. You had that slide before, so this is only repetition. So we will use these strokes to treat our patients. And we'll have 2 patients before our last session. So this is again Farah. She has severe crowding. She has upper right canine and palatally erupted upper left canine. And the upper left fold is out of the arm. If you check here, airways, and we need to evaluate the airways. You can see the adenoid. So she has narrow airways. So one of the things that I want to ask Farah, I need from you to visit allergy specialist to treat the airways, not ENT. No need to do surgeries for the large adenoids. And I teach her to do lip seal. Most of your bilateral protrusion cases, they have hidden tongue thrust. They have the tongue thrust, but you don't see it because the bone is mature, solid. Once you put your orthodontic force, you will see the tongue effect. These are the intraoral photos for Farah from this morning. So the 2 reasons for extraction orthodontics, severe crowding for the class 2,
they are in one case. Even if she doesn't have crowding, you may extract the upper force because of the class 2. And because of the crowding, without the class 2, you will need extraction. So there are two reasons for extraction, they are in one case. But again, why not use what we have talked about, and let's see laser beaming, low force level, and to have the torque with us to prevent coordination. And if you check the upper left force, it is out of the arch, even it's in line before. So the gun condition is not that much. So this is the day of bonding, and I need now your help. If this is your case, are you going to correct anything in the torque selection? There's something wrong in the torque selection for me. What's wrong? If you want to change any of these torques, what you are going to change? Yeah, you mean the central is standard. We need to shift it to rectifying torque. No, the lowers they are good. So only the two central they should be rectifying torque. And when I answer the question, what are the torques in terms of individual teeth, or are they standard? I will pick the torque at the bonding session, then I can fix the torque later on during the detailing session. So you will see that even this is the bonding session, I change the torque in the central to be rectified torque later on. So this is the day of bonding, and let's talk about stoppers. So for the lower arch, I need only one stopper. So I will put it in the most straightened part of the wire. And in most of my cases, I like to put it between lower right, central, and lateral, so always I can differentiate the right side of the wire from the left side of the wire. And for the upper arch, you need two stoppers. These are distal to the waist, straighten two, or maybe you can have them distal to central, distal to lateral, depending on your case. So we are creating space now for the upper canines. I didn't want the upper left fork. I don't want to include all feet. We need to wait. Then in her next visit, I molded the upper left fork using only butter, very low force level. And for the open coil spring, remember the following. Don't put too much force when you insert your open coil spring. Its activation shouldn't exceed half of bracket width. Now it's time to include the upper right canine. It's high, but because the force level is very low, remember, think as assist, you'll have that canine with its form with time. Still, we are creating space for the upper left canine. And remember, she had tank thrust. That's why these patients, they will give you some spacing in the bottom teeth, not because of your robotic force, because of hidden tank thrust. That's why you need to keep tank tables in your practice. You will need them. We added tank tables to control the tongue. Still, we have the effect of the tank thrust. Now we are controlling the tank thrust. And I changed the torque now for the centers. You remember they were neutral, then I bonded them with rectifying torque. I did a revision for the upper left lateral. We are in the finishing stage. Finishing wires. I did another repositioning or interfinishing. We are about to finish headpiece, and we are done in 18 months. So we have the teeth with their bone inside the right position. All of that because of torque selection and the right side placement. Sometimes you need to wait the soft tissue to move in.
Don't do soft tissue for the palatal side. Just wait. It will resolve by itself. Các anh chị cứ kiên nhẫn chờ đợi đây, nếu nào có gì mà nó bị trùng cục cái mô lại thì tôi theo thời gian nó sẽ dàn đều ra, nó sẽ tan cái cục mô mà nó bị nhòm lại, đặc biệt là ở cổ cái. And in class 2, Và đây là this pattern I call it anterior triangle in class 2. Thầy đọc thầy cũng Elastic đây là will cái settle khúc your tam part giác hai, and will tam giác correct the hai class phía 2. trước ha, là nó I giúp used cho to finish my cases using finishing aligners. Remember the upper lip 4, very minimal force. Very minimal force. Don't put too much force. This is 14 tabernacle titanium. đây là dây không 18. Still we are in the 14 tabernacle titanium. I bonded the upper lip 4. Rồi sau đó Then mình mới we are taking những cái space mắc now for the cài upper dán lip dần 9. dần vào. I will leave some class 2 elastics because of the class 2 molar and canine. Cũng yêu cầu I bạn want nhân to tiếp touch tục on thêm the một vài cái canine. khung khoảng 2, tại vì Then I mình chưa want có to đạt the được cái khung procline khoảng 2 to. phía sau. Và Still cái we are in the răng nanh thì flexible mình chọn waves. cái procline. Now we did the boundary position, Rồi some bây class giờ 2 mình chọn cái elastics. pano để mình xem mình cần phải gắn lại mắc cài vị trí răng nào hay không. And now we are in class 1. I finished the case using in-office finishing aligners. For the closer Và view, cái này á là có những cái bước finishing sau cùng mình làm với aligner. if you check the orbital springs, Nếu các anh chị they are nhìn xem very cái lò xo light, quản kìa, activated nó orbital chỉ được springs. kích hoạt một chút xíu thôi, gần như là nó không You có can bị imagine the cả. position Cái of lực the không root là of the nhiều upper hơn. left lateral and canine. One of them is labial and the other one is palatal. Mình But nhớ you cái are bệnh nhân using này á, có một cái răng nanh thì nó lệch ngoài, còn một cái răng nanh thì nó variable lệch torques. trong ha. Mình lựa chọn cái độ tọt cho You nó are not chính happy xác. now for the upper left lateral and canine. Because still, we didn't finish the torque expression. Thì ở đây But mình if chưa you có hài follow lòng về độ tọt thì không left sao hết, là side tại vì cái dây here, nó vẫn tiếp tục finally thể it's hiện cái độ working. tọt của nó. If you follow Mình the theo torque dõi nha, expression mình theo dõi for cái the răng upper này left nè, lateral and nó canine, sẽ từ từ while you đó. are increasing the size of the Khi wire, mà mình tăng cái kích thước của cái dây lên thì cái độ tọt trong mắc cài á, nó now sẽ we từ are từ nó experiencing sẽ the thể right hiện ra torque. trên cái răng. Đây, khi mà cái dây kích thước tăng dần. And we are done. Again, I was not happy about the finished result 100%, but always 7 will help you Chúng ta to sẽ thấy have the right là arch gần như form. là lúc nào á là cái And chiều rộng if của I cái need tóc hàm mà more giữa hai cái răng này finishing, á là nó I cũng đã will chuẩn fabricate rồi. in Nên mình office có thể finishing nhận tới aligners. để làm căn cứ để For mà example, mình to phát rotate triển the upper cái left răng canine theo and chiều to do ngang. more magnetic explanation for my anti-signal. Thì ca này sẽ And được I hoàn need những cái only bước 3 kiểm tính chỉnh aligners sau to cùng do bằng that. cái aligner, bằng cái má trong. For the lower arch, Còn ở cái always the răng lower dưới, arch is fine in most of your cases, so you don't need to adjust too much. đây thì lúc nào But gần the như most là cái hàm important dưới nó thing sẽ is theo cái hàm trên thôi. the tangle thrust. Cái điều quan trọng So trong if cái ca you này là deal bệnh nhân có cái with thực any tế case nữa, and you cho have nên mình phải phát spacing or hiện ra ha, proclination, mỗi lần mà maybe mình đã the patient nếu mà has những cái răng phía trước incomplete nó lips nó or nó anterior ra. thrust. So you need tangle. Lý do gì hết thì So mình we phải added lấy coi chừng cái tangle lý do chính control là cái to răng cái control lưỡi the nó tongue. rỉ á. Thì lúc đó mình nhớ dán cái thông And trên I bờ need này from để you cho to những follow cái the bệnh nhân inclination of lower incisors. What was the torque for các lower chị nhìn incisors? ra cái độ tọt của This răng is của line răng dưới torque. nè. Add Khi to mình chọn that cái mắc cài ngay IBR, trong you tay can nè, see with me the từ basic từ mình IBR. See what will happen cái độ now? tọt âm nó được thể So this hiện what will ra happen. trên chị. Again, Đó, đây ban đầu retrocline torque with IBR will give you retroclination. So you can prevent any declination to your upper or thông ra lower cái khúc ngoài incisors. kẽ thì cái mắc cài bị trong vai nó sẽ thể hiện nó And cực kỳ again, là I nhiều think hơn. that case with finishing aligners, Thì cái ca này nó to thường rotate the kết thúc canines and to chỉnh chi have tiết more của cái interaction with my aligner ha, nó lower chỉ một vài incisors. cái vị trí răng nhỏ nhỏ. And if you check the overjet, Nếu các anh chị xem là overjet nè, during the treatment you have ban proclination. đầu á là mình có răng You will not like it, I mean the proclination. But gradually you are expressing the toe with IPR. So we are controlling the upper and lower incisors to have them finally in the right position. bây giờ nó đã được cái bộ cán chìm. So this is Farah before and Đây after. là bệnh nhân Farah trước và sau điều All of trị. that should be reflected on the profile and the Tất airways. cả mọi cái nỗ lực của chúng ta đã được thể hiện ở So trên the cái airways phần now dịch they của are bệnh clear, nhân và they cái are đường open. thở của bệnh nhân nữa. And for the profile, I like to have some lip support, especially at that age. Remember, she was 13 years old. Có sự nâng We đỡ gave cho the cái case mô and she was almost 15, ha, và so lúc này you là bệnh have nhân more khoảng of the 15, face 16 tuổi maturation later on. và cái gương mặt
And for the smile, we control that smile and we create it, or sorry, we preserve the smile art because we have the right practice. We put the practice at 5.5. So, avoid extraction. The last case is Rafi, you remember her. Again, she has severe crowding, she has no smile, and she has hazy sinuses. And again, two reasons for extraction there are there. The severe crowding and the class 2. And if you check the anterior segment, the roots of the laterals, they are palatal, and that space is only for laterals or canines. No way to have the both things together. But again, we believe in more modelism, our development. So this is the day of bonding. I did one mistake. What was the mistake? You know now. There is a blind torque of upper two centers. And maybe the upper canines. The upper canines were buccal displaced. So I think that if I put neutral torque, maybe it's enough. But I can correct that during the binary position. So we voted her case, and I included the canines first. I will have them in the arch. Then later on, I'm creating space for the upper lateral. And if you are not happy about the practice, which you can bond only pattern, then later on I did superficial contouring and I bonded the laterals with the ribbon spine. Remember, the roots of the laterals, they were palatal. So you can see the void of bone between the canine and the center. This is our first ultima wire, and this is your second ultima wire. Now it's time to do repositioning. So I will take a smiling photograph. This is a smiling photograph in the parallel position. Then I'll combine that with panoramic X-ray. So if you have the panoramic X-ray with the smiling photograph, you know that we need to do reposition for the upper two centers. Once more, if you check the canines, they were buccal spaced. But because of the effect of the class 2 elastics, they are now lingually tilted. That's why what I did, I fixed my mistake. So the two centers, they are now written by note, and the canines, I put them with propline torque. I put them with propline torque to have a wider smile. So you need to review your torque selection in the parallel position. And you need to invest, some money. You need to buy more brackets, okay, to fix these issues. Anyway, this is the session of the battery. Now we are in the circuit wires with the IPR. I'm in the finishing stage. And we finished her case. And as you see with me, this is the shadow of the root of the upper left lateral and upper right lateral. They were palatal. So, retrograde torque can move the roots from the palatal side to the radial side. Big amount of space, but variable torque can help you. This is the right vertical view. This is the position in the parallel position, so I changed the torque. Also, I was not having all the root parallelism for lower right canine and torque, so I did the position for them. For me, parallel is the art of finishing. You need to do repositioning for all of your cases. We are now in the finishing circuit wires, and I'm using anti-triangular class 2 elastics to system the pipe. So from class 2 malocclusion to class 1 without extraction, and we have the reference and the replace without any compromised aesthetics. The same on the other side.
And for the parietal view, Rồi khi mà chúng ta nhìn từ cổ cái, nhìn từ mặt while you are creating space for the crowded arch, you are doing arch development. So this will change the arch form of your upper arch. And I like this view, by the way, this one. So, this is before torque expression, and this is after torque expression. Before, after. So, we are doing gradual torque expression to control our upper and lower incisors. And again, sevens, they are the best cornerstone for you to widen your upper arch. So sevens, they are essential in bonding. That's why I will not start the teaching before the eruption of sevens. And of course, I needed some finishing alignment on the upper arch to get more inclination of upper incisors. For the lower arch, again, lower arch in most of your cases, it's easy one, not complicated. Most of your problems, they are in the upper arch, and most of your problems is about arch development. Also, she had hidden technicals, that's why we added 10 chambers, you see them now. Of course, I will remove the 10 chambers before the bonding to make sure that my patient, she has normal swallowing. We bonded our lower flexibility. And this is the progress of our jet, and we prevented any declination because of the torque expression of the retrocline. So this is a routine before and after. And I need from all of you to follow this buccal view, right buccal view. Before and after. Before and after. You feel that you are doing remodeling of a clay. And this is the bone, by the way. It's soft if you apply very low force here. Because we didn't extract, and the crowding will support the midface. You can see with me that you support the midface. And she had the class 2 because of the anterior crowding. So once you relieve the crowding in the upper arch, and you do arch development, the mandible will be more than happy to fit in class 1. That's why you see with me that she has now jawline with the chin projection. So you enhance the face by avoiding the extraction and doing arch development. And for the smile, she's not the same person. I'm planning to do subfacial contouring after the age of 16 with white and glitter on her hair. She's so happy. And her parents, they told me that she stopped snoring. Almost 5. And by this we covered class 1 with crowding. Tomorrow, it's not easy mission for you. Because we need to cover class 2, class 3, Bimax, open bite, gummy-smile, and facial asymmetry. So we'll have a lot of clinical cases, but we are going to apply the same principles. So I need from all of you to take good rest tonight to be ready for the material for tomorrow. So with this, we are ready now for a very special, let's say, section or session by Maggie and Dave. Okay, so they have a promotion session. Okay, Maggie, do you see the slide? So be ready for Maggie and Dave's session. They are preparing something special for you. Okay, and thank you so much. See you tomorrow. Stay tuned. Keep the good work. And keep imagination, okay? Thank you so much. Thì một lần lớn hơn nữa được không thưa quý vị? Mình cảm ơn tới bác sĩ Quang Ngân với phần chia sẻ vừa rồi rất đặc biệt. Một lần nữa dành cho bác sĩ của chúng ta một tràng vỗ tay lớn hơn nữa đi ạ. Cảm ơn bác sĩ rất nhiều.
Chúng tôi sẽ có một số cập nhật trong chương trình buổi chiều ngày hôm nay, đó là vì hiện tại theo thời gian mà chúng ta đã có thì sẽ không đủ thời gian để chúng ta có thể hỏi đáp trực tiếp ngay bây giờ. Nhưng mà các anh chị yên tâm rằng là những câu hỏi mà tất cả quý anh chị đã lưu lại và gửi tới trong chương trình ngày hôm nay thông qua mã QR thì chúng tôi đã lưu lại và sẽ xin phép trong ngày mai sẽ có một session riêng để trả lời cụ thể và chính xác nhất tất cả những câu hỏi của quý anh chị. Nên hy vọng rằng vẫn sẽ được gặp lại tất cả mọi người vào dịp ngày mai. Và phần tiếp theo chương trình chúng ta sẽ còn 2 phần nho nhỏ nữa thôi ạ. Nên là hy vọng tất cả quý bác sĩ chúng ta sẽ cùng ngồi lại để đón nhận những phần đặc biệt này. Trước khi mà đến với những phần tiếp theo thì cho phép em được hỏi một chút xíu là không biết là những anh chị chúng ta đang có mặt ở đây, chúng ta đều đang sử dụng smartphone đúng không ạ? Có ai mà smartphone của mình đang pin yếu hoặc hết pin không ạ? Có thể giơ tay để ban tổ chức sẽ hỗ trợ ngay. Được không ạ? Để ban tổ chức có thể hỗ trợ ngay, bởi vì phần sắp tới chúng ta sẽ cần phải sử dụng smartphone rất là nhiều. Nên hy vọng rằng các chị chúng ta sẽ cố gắng đón nhận phần tiếp theo nha. Và ngay bây giờ đây thì trước tiên xin phép sẽ được mời những phần chia sẻ đặc biệt tới từ phía đại diện ban tổ chức ngày hôm nay, cụ thể đó là phía công ty Siden. Xin được trân trọng kính mời và tiến về phía sân khấu, đó là chị Đặng Thị Tư Thủy, giám đốc marketing của Siden sẽ có câu được chia sẻ. Một tràng vỗ tay thật lớn ạ. Xin chào các quý bác sĩ. Chúng ta đã rất là muộn rồi, cho nên là mong rằng là các quý bác sĩ sẽ ở lại nén lại một chút xíu cùng với cả Maggie trong cái session rất là đặc biệt ngày hôm nay. Đây bây giờ Maggie sẽ xin giới thiệu với cả các quý bác sĩ một chương trình rất đặc biệt, và đó là một cái chương trình mà tôi tin rằng nếu không những sẽ mang lại những cái sự tăng trưởng cho phòng khám của chúng ta, và mà còn làm tăng thêm giá trị cho cộng đồng bệnh nhân của mình. Xin được giới thiệu với cả quý bác sĩ ngày hôm nay chúng ta sẽ launching chương trình Diamond Campaign cùng Diamond khởi tạo giá trị và nâng tầm cho phòng khám. Khi bắt đầu với sản phẩm của Onco thì Siden đã đặt ra những cái câu hỏi: tại sao Onco chúng ta đã có mặt tại thị trường Việt Nam hơn 20 năm, tuy nhiên mức độ nhận biết của bệnh nhân về Diamond Smile rất hạn chế. Thêm vào đó là tại sao có nhiều các phòng khám nha khoa hiện nay đã và đang sử dụng Diamond Smile, Diamond mắc cài của Diamond ở trong phòng khám của mình một cách rất nhiều và rất tự tin. Tuy nhiên cái mức độ để cho đánh giá rằng là cho bệnh nhân một sự lựa chọn tìm kiếm đến một phòng khám nha khoa đủ tốt, đạt chuẩn chỉ nha hiện đại, thì tại sao vấn đề đấy chúng ta vẫn chưa đạt được. Và đấy chính là lý do vì sao Diamond Campaign được ra đời. Và Diamond Campaign được ra đời với 2 mục tiêu chính hướng đến 2 đối tượng. Thứ nhất là đối với cả phòng khám, và thứ hai nữa sẽ là đối với cả bệnh nhân của chúng ta. Đối với cả phòng khám, mục tiêu của Diamond chúng ta sẽ làm sao để giúp cho gia tăng được mức độ nhận diện thương hiệu cũng như là hệ thống Diamond tại từng nha khoa. Thứ hai nữa là sẽ có một bộ công cụ giúp cho các nha sĩ và nha khoa có thể sử dụng để tư vấn bệnh nhân của mình một cách hiệu quả hơn. Sorry, có một chút technical issue. Và thứ hai nữa, đối với bệnh nhân chúng ta sẽ mong muốn rằng đây chính là một cái bộ công cụ giúp cho bệnh nhân có thể hiểu được đúng triết lý của Diamond Smile và từ đó tự tin lựa chọn được giải pháp của Diamond trong phòng khám của mình. Cuối giờ rồi chắc là các bạn technical cũng khá là bị lag ạ. Rất là mong quý bác sĩ thông cảm. Đi hơi nhanh. Ok. Rồi, đấy chính là 2 mục tiêu chính của chương trình Diamond Campaign đang sẽ hướng tới. Và tiếp đến trong khuôn khổ của Diamond Campaign, chúng ta sẽ triển khai 2 chương trình lớn. Thứ nhất là Diamond Clinic và thứ hai nữa là Diamond Smile, hay còn gọi là ngày hội chỉnh nha. Trong 2 chương trình này, đây là một cái chương trình mà gọi là chúng ta sẽ cùng đồng hành thương hiệu giữa công ty và nha khoa và khách hàng. Chúng ta sẽ có một cái bộ công cụ truyền thông chuyên nghiệp hơn cho tất cả các phòng khám đang là Diamond user. Và thứ hai nữa là chúng ta sẽ có các cái bộ nội dung content truyền thông đã được sắp xếp sẵn và đã được chuẩn bị sẵn
ở đây để giúp cho các cái phòng khám mình có thể upload thông tin lên trên website, trên social của nha khoa của mình. Mục tiêu để chúng ta có được một cái sự đồng nhất trong cái vấn đề chúng ta truyền thông điệp về sản phẩm đến cho bệnh nhân, từ đó bệnh nhân sẽ tự tin hơn trong vấn đề lựa chọn sản phẩm của mình. Tiếp đến, đấy chính là các hoạt động hỗ trợ để giúp cho bệnh nhân. Đây chính là cái phần của ngày hội chỉnh nha, chúng ta được gọi là Diamond Smile. Với chương trình này là nơi bệnh nhân sẽ được tư vấn chuyên sâu và bệnh nhân có thể sẽ giúp cho có được cái sự trải nghiệm tốt và từ đó ra được quyết định điều trị của mình thông qua ngày hội chỉnh nha này. Và ở đây chúng ta sẽ thấy bên phía công ty cũng đã chuẩn bị những nền tảng gọi là landing page. Đây là những cái thông tin mà bệnh nhân hoàn toàn có thể access, truy cập vào và từ đó bệnh nhân sẽ có được những cái thông tin đầy đủ, hiểu hơn về triết lý Diamond, giúp một phần nào bác sĩ có thể thay vì việc là chúng ta sẽ phải tư vấn rất nhiều. Tuy nhiên thay vì đó bệnh nhân có thể hoàn toàn lên website và có thể có được thông tin một cách rất đầy đủ và có thể tham khảo được ở đâu là nha khoa đang sử dụng hệ thống Diamond, có thể gần nhà mình hơn hay là tiện ở trong cái giờ làm của mình hơn thì các bệnh nhân hoàn toàn có thể ghé đến thông qua cái thuộc thông tin ở trên website. Vậy thì Diamond Clinic chúng ta sẽ hình dung nó sẽ như thế nào ạ? Đây chính là một ví dụ minh họa trong một phòng khám chuẩn Diamond. Ở đây bên phía team sẽ chuẩn bị cho tất cả các bác sĩ mình những hình ảnh, những certificate. Chúng ta đã biết rằng là Diamond hiện nay trên thị trường có những cái hàng không phải hàng chính hãng, đúng không ạ? Và với những cái giấy chứng nhận như thế này để giúp cho phòng khám mình hoàn toàn có thể khẳng định với bệnh nhân đây là một địa điểm, một địa chỉ rất uy tín để cho bệnh nhân có thể lựa chọn cho mình. Và trong khuôn khổ của chương trình của Diamond Clinic thì về phía chúng tôi cũng sẽ phân loại ra các cái level của phòng khám phụ thuộc vào mức độ mà phòng khám hiện nay đang sử dụng và từ đó chúng ta sẽ có những cái phần hỗ trợ khác nhau ở trong đó. Vậy thì bây giờ tôi xin phép summarize lại một chút xíu những cái hoạt động đó. Giả sử chúng ta là một bệnh nhân thì cái hành trình của bệnh nhân ở các điểm chạm khác nhau của bệnh nhân trong quá trình tìm kiếm một điều trị về chỉnh nha, tìm kiếm một nha khoa thì chúng ta sẽ xuất hiện ở đâu, Diamond sẽ nằm ở đâu ở trong cái chuỗi hành trình này của bệnh nhân. Đầu tiên bệnh nhân họ sẽ tìm kiếm thông tin ở trên mạng thông qua các kênh social, thông qua các kênh online, TikTok, Instagram. Và có một đặc điểm nữa, hiện nay các bác sĩ có biết rằng ChatGPT là một cái phương tiện rất phổ biến và gần như mọi người sẽ sử dụng cái đó rất nhiều. Và hãy làm sao giúp cho các nha khoa của mình trở thành một trong những địa chỉ mà khi bệnh nhân họ tìm kiếm cái thông tin là chúng ta sẽ phải xuất hiện ở trên đấy ạ. Sau khi bệnh nhân đã đến tìm kiếm thông tin rồi thì bắt đầu bệnh nhân sẽ lựa chọn một nha khoa. Và khi mà lựa chọn nha khoa thì ngay tại phòng chờ của phòng khám, bệnh nhân đã có được cơ hội để tiếp cận, để nhìn thấy những hình ảnh rất cụ thể về sản phẩm của Diamond cũng như là những cái thông tin brochure, ví dụ như chúng ta đã có ở đây là Why Diamond Smile. Bệnh nhân hoàn toàn có thể có được thông tin đó trước khi mình gặp bác sĩ và đến giai đoạn bác sĩ bệnh nhân đi vào phòng để được bác sĩ tư vấn thì về phía công ty sẽ cung cấp cho các nha sĩ của mình những bộ tool, những bộ công cụ để mình có thể tư vấn được bệnh nhân một cách dễ dàng hơn. Sau khi bệnh nhân đã chấp nhận điều trị thì chúng ta sẽ tặng cho bệnh nhân những phần quà và những phần quà đó là những phần quà mà bệnh nhân sẽ luôn mang bên mình giúp cho bệnh nhân có thể luôn luôn nhớ được, hoặc là bạn bè của bệnh nhân có thể nhìn thấy bạn mình đang sử dụng Diamond Smile, bạn mình đang dùng những cái túi có thương hiệu là Diamond Smile trong đó. Đây chính là những cái cách sẽ giúp cho bệnh nhân của chúng ta lan tỏa được thông tin. Và sau khi bệnh nhân đã hoàn thành được cái ca điều trị của mình, có những cái phần quà như vậy và bắt đầu các bạn lại bắt đầu chia sẻ lên kênh truyền thông Instagram. Mọi người có nhớ trong cái bài trình bày của thầy Morgan, thầy cũng có chia sẻ rằng là gì? Bệnh nhân họ đã sử dụng tìm đến thầy và bệnh nhân trải qua cái giai đoạn điều trị ở thầy và tự auto upload lên Instagram, và thông qua những cái hành động đó của bệnh nhân sẽ giúp cho chúng ta có được nhận thức cao hơn về phía mặt của bệnh nhân trong cộng đồng những bạn bè của bệnh nhân của mình và sẽ biết đến Diamond Smile một cách rõ rệt hơn. Đây chính là một hành trình và mục tiêu của chúng ta đấy chính là sẽ làm sao để giúp cho Diamond Smile được lan tỏa và chia sẻ. Xin giới thiệu với các bác sĩ rằng đây chính là một chương trình campaign mà team Onco và cùng với cả Sweden kết hợp để mang đến cho quý bác sĩ của mình. Trên cái hành trình đó thì Maggie mong muốn là chia sẻ với các bác sĩ rằng khi mà mình làm việc với cả Onco và mình tìm hiểu rất sâu hơn về cái triết lý của Diamond cũng như đã trao đổi với rất nhiều các bác sĩ của mình, những
người đã từng trải qua cái hệ thống đã sử dụng cái sản phẩm. Thực sự đó là một cái điều mà nó mang lại cho mình một cái sự thôi thúc, một cái niềm động lực để giúp cho mình từ đó mình tiếp tục bước hơn ở trên cái con đường sắp tới. Và trên cái con đường đó rất mong muốn được đồng hành cùng với toàn bộ các nha sĩ chúng ta đang ngồi ở đây. Và có một câu nói mà mình đối với cả Damon ngày khi mong muốn chia sẻ cùng với cả mọi người, đấy chính là mỗi một bệnh nhân là một câu chuyện, mỗi một người đấy chính là một thành công. Và chúng tôi cam kết đồng hành cùng với tất cả các nha sĩ mang đến một cái nụ cười mà nơi đó chính là niềm tự hào của chúng ta. Rất xin cảm ơn quý bác sĩ rất nhiều. Tiếp đến nữa, xin giới thiệu với quý bác sĩ anh Đen sẽ lên chia sẻ một phần liên quan đến các hoạt động training đào tạo sắp tới của Ongo trong hành trình chúng tôi cam kết mang đến liên tục update, cập nhật kiến thức dành cho các quý bác sĩ. Yes. Okay. Okay. Đen bảo là cho em tiếp tục nói tiếp ạ. Và trong cái chuỗi của workshop chuyên sâu thì đây chính là một workshop mà team đã cùng làm việc với cả hai bác sĩ là bác sĩ Nguyễn Trọng Nguyễn và bác sĩ Nguyễn Ngọc Thanh Tâm để xây dựng một cái chương trình workshop dành cho tất cả các bác sĩ, bắt đầu với cả hệ thống Ultima để bác sĩ có thể có được tự tin hơn khi mà mình tiếp cận với hệ thống và bắt đầu sử dụng. Tiếp đến đấy chính là sắp tới vào tháng 8 chúng ta sẽ có một hội nghị Videx tại Hà Nội cùng với sự có mặt của Christian. Christian hôm nay không có mặt ở đây, tuy nhiên chúng tôi được mention rất nhiều đúng không ạ? Rất nhiều các bác sĩ chúng ta ai cũng đã biết Christian. Và một điều đặc biệt đấy chính là vào tháng 9 này chúng ta sẽ có Ongo Apart Forum. Yes, sự kiện này sẽ được tổ chức một năm một lần tại khu vực Apart và sẽ có sự đồng hành của giáo sư Christian cũng như là tiến sĩ Elizabeth Mengel. Yes, please. Hand over to you. Awesome, Meg. The APAC Onco Forum. This is our signature premier event in the Asia Pacific region. Last year was held in Japan, Yokohama. 400 doctors attended. The year before we were in Korea, prior to that Bali. In 2025 we're heading to spectacular Kuala Lumpur, which Dr. Morgan could tell me is only an hour and a half flight because I believe you just came from KL to Ho Chi Minh. Is that correct? 2 hours. So a 2-hour flight to beautiful Malaysia for 2 days of inspiration, connection, and amazing keynote speakers. Dr. Chris Chang from Taiwan, a clinical genius with his use of mini screws and passive self-ligating technology. With Dr. Elizabeth Menzel from Europe. She's a German orthodontist, an amazing clinician. We'll speak a lot about TMJ and sleep apnea, as well as how to combine Damon Ultimate technology to treat effectively. So a 2-day event, September 4 and 5 in Kuala Lumpur. There is a QR code there if you want to have a look through the CDET link. We're also advertising it quite thoroughly through the Ormco socials, so follow Ormco APAC on Instagram, LinkedIn and Facebook for more information, including the clinical agenda. But this is one you don't want to miss, guys. It will sell out. I promise you that. So spaces will be limited. So first in, best dressed. Yeah, và với chương trình Ongo Apart Forum này chúng ta chỉ có 20 suất dành cho Việt Nam mình bởi vì là đây là cả một cái khu vực Đông Nam Á và có rất chỗ ngồi thì cũng sẽ có hạn ở trong cái khuôn khổ của khách sạn Four Seasons. Và vì thế cho nên mỗi một nước chúng ta cũng sẽ chỉ có một số lượng nhất định bác sĩ có thể tham dự được. Vậy thì đã giới thiệu với bác sĩ Damon Campaign này, đây là một cái chương trình mà sẽ chào đón tất cả các bác sĩ sẽ là Damon User và làm sao để chúng ta có thể trở thành Damon User được. Và công ty trên hành trình sắp tới mà ngay bây giờ công ty đang có một chương trình rất hot và để dành cho tất cả các bác sĩ. Hãy welcome chương trình khuyến mãi ngày hôm nay, super deal dành cho tất cả các quý bác sĩ ngày hôm nay. Yes. Wow. Thank you. Even I can make sense of this. Yes. I do not speak Vietnamese, I apologize. However, I can see what is a very good promotional offer on the screen here. Quý bác sĩ ơi, chúng ta hãy scan để chúng ta có thể lựa chọn chương trình của mình. Hiện nay trong khuôn khổ ngày Damon Master ngày hôm nay chúng ta sẽ có 2 chương trình khuyến mãi. Một
một chương trình là chúng ta sẽ mua 4 tặng 1 và chúng ta sẽ được tặng thêm một KitKat Airline. Và chương trình thứ hai là mua 10 tặng 3, chúng ta sẽ được tặng thêm một KitKat Airline và 6 hộp dây cung Diamond Ultima. Đây là một chương trình rất tốt dành cho tất cả các quý bác sĩ và chỉ có duy nhất trong hội thảo Diamond Master ngày hôm nay. Quý bác sĩ hãy nhanh tay mình quét QR code, mình đăng ký vì số lượng của chúng ta sẽ chỉ có giới hạn. Và làm sao để chúng ta sẽ thể nhận được chuyến đi Onco APAC Forum? Chúng ta chỉ cần mua 5 gói 10 tặng 3 thì chúng ta sẽ được tặng miễn phí một vé đến tất cả hội thảo cả Onco APAC Forum. Cộng với đó, mỗi một chương trình 10 tặng 3 chúng ta sẽ có thêm cả một workshop của chị Tâm và Dr. Tâm và Dr. Nguyễn sắp tới sẽ được diễn ra. Đây là một cái chương trình sẽ được kết hợp cùng với cả Diamond Campaign cộng với cả chương trình của training đào tạo về workshop. Quý bác sĩ chúng ta chỉ có 20 suất để đi Onco Forum. Yes. Here we are again. Yeah. Next. Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem thời gian để chúng ta có thể xuất hiện là chúng ta sẽ có 3 phút để chúng ta có thể chốt được gói chương trình ngày hôm nay ạ. Chúng ta đã rõ về chương trình rồi đúng không ạ? Quý bác sĩ hãy nhanh tay của mình, chúng ta sẽ có 2 gói chương trình, một là gói 4 tặng 1 tặng thêm KitKat Airline và một gói nữa là chúng ta sẽ có 10 tặng 3 tặng 6 hộp dây cung và tặng thêm một KitKat Airline. 5 gói đó tất cả quý bác sĩ sẽ được tặng vé để chúng ta đi tham dự Onco Forum. Và hiện nay chúng ta sẽ có 20 gói. Hiện nay đã có 10 gói, 10 bác sĩ đăng ký gói chương trình và chúng ta chỉ có 3 phút để chúng ta đăng ký chương trình này thôi ạ. Hiện nay con số đang được submit rất nhiều, đã còn có 57 gói. Quý bác sĩ hãy nhanh tay bởi vì đã rất nhiều lần là bác sĩ bảo với cả mẹ Ghi rằng là có thể cho mình lại cái chương trình của event lần trước hay không, nhưng mà rất tiếc là cái chương trình này chỉ có giới hạn và có chỉ dành duy nhất trong ngày hôm nay cho đến hết ngày mai. Hết ngày mai là chúng ta sẽ không còn chương trình này nữa. Đúng rồi, em thấy rằng bây giờ là con số của chúng ta đang bắt đầu nhảy về lùi rồi. Và em nghĩ rằng là bây giờ chúng ta sẽ dành một ít phút để cho quý bác sĩ bên dưới chúng ta có thể tập trung quét mã và đăng ký được không ạ? Mọi người chúng ta đăng ký thật sớm bởi vì là số lượng sẽ có giới hạn thôi. Và vừa rồi em có hỏi rằng là bác sĩ nào mà chúng ta cần hỗ trợ về mặt điện thoại đấy ạ? Xem chúng ta còn đủ pin không? Cách rất là đơn giản. Quý bác sĩ nào đang chưa có thể quét và để submit được không ạ? Cần hỗ trợ của bên team không ạ? Rất là nhanh là chúng ta chỉ còn 29 gói rồi, 28 ạ. Số đang nhảy theo từng giây luôn. Số lượng sẽ không có nhiều ạ. Mua 4 tặng 1, mua 10 tặng 3 và chúng ta sẽ còn kèm theo workshop, kèm theo Onco Forum nữa đúng không ạ? Tại thành phố Kuala Lumpur rất xin kèm 20 gói nữa. Đây coi nữa hả? Coi mình cái lên nào mình đăng ký lại đi để em bàn. Thực sự thì hôm nay là đúng rồi. rất nhanh còn 7 suất nữa.